Anh không thấy mình hơi quá đáng sao? Tiền đó là do tôi chi mà. Sao thế? Của anh là của chị tôi, của chị tôi cũng là của tôi mà. Này, cô có thể biết xấu hổ một chút được không? Gì mà của tôi là của chị cô là của cô. Anh nói số tiền đưa cho chị tôi, chị muốn tiêu xài cũng được. Chị ấy đưa cho tôi thì sao chứ? Cô cần vốn khởi nghiệp, cô có thể nói với tôi mà. Tôi không thích nói đấy. Sao cô không muốn nói với tôi? Tôi không muốn dây dưa với anh. Tôi thấy anh là tôi phiền, đúng không? Tôi làm gì mà đối xử tệ với chị cô? Anh đánh chị ấy ra nông nỗi gì rồi? Lần trước tôi đến nhà chị tôi lấy đồ. Chị tôi bị đập đầu vào góc bàn, chảy máu. Anh có biết chuyện đó không? Anh ở đâu? Mắt nào của cô thấy tôi đánh cô ấy? Có phải tôi đưa chị ấy đến bệnh viện không? Tôi tận mắt chứng kiến. Chị ấy bị đập đầu vào góc bàn, chảy máu. Anh có biết không? Khi chị ấy ở cứ, anh có chăm sóc chị ấy tử tế không? Khi chị ấy mang thai, tôi hỏi anh có từng đánh chị ấy không? Tôi không muốn nói chuyện với cô. Cô cứ tiếp tục đi. Có phải khi chị ấy mang thai, anh đã đánh chị ấy? Tôi không. Không có thật. Tôi không thừa nhận. Tôi cũng không đánh cô ấy. Anh đánh chị ấy ra nông nỗi gì rồi? Anh không thừa nhận. Chị ấy còn đang mang thai đấy. Tôi nói anh nghe, suýt nữa thì mất đứa bé. Anh có biết không, em vợ vì khởi nghiệp đã tiêu hết 50.000 tệ của anh rể, chẳng hề biết ơn chút nào. Thay vào đó lại hùng hổ chỉ trích và còn trách anh rể đối xử tệ với chị gái. Số tiền này đáng lẽ phải do chính cô ấy tiêu. Tuy nhiên, câu trả lời của em vợ hoàn toàn không nghĩ đến chị gái ở bên cạnh. Chị gái vì số tiền này đã nói dối chồng rất nhiều, đến nỗi giờ đây đang đứng bên bờ vực ly hôn. Em vợ tiêu tiền cũng chẳng chút xót xa, hoàn toàn quên mất số tiền này là của ai. Chị em ruột mà. Nhưng vấn đề là số tiền này không phải tiền của chị cô. Đây là tiền anh rể đưa cho chị ấy, chứ không phải cho cô. Khi cô nhận thẻ đó, cô có nghĩ đến vấn đề này không? Tiền anh rể đưa cho chị tôi chẳng phải là của chị tôi sao? Anh ấy không có quyền được biết à? Về chuyện này đến hôm nay, anh ấy không phải nói là không quan tâm sao? Không quan tâm và bị lừa là hai chuyện khác nhau. Chị cô vừa rồi thấy thốt rằng đó là tiền mua đồ cho con, mua đồ cho đứa bé. Logic của em vợ không phải như vậy. Số tiền này em vợ không cần phải nói với anh rể. Em vợ vừa lên sân khấu chẳng phải đã nói sao? Tôi tiêu số tiền này là tiền bù đắp cho việc chị tôi bị đánh. Tôi không nói như vậy. Chỉ là nói, đúng không? Bình thường nếu anh ấy không đánh chị tôi, tất nhiên tôi sẽ nói rất bình thường. Nhưng dù anh ấy có đánh chị tôi, không phải vì anh ấy đánh chị tôi, mà đưa tiền cho chị tôi. Nên đúng vậy. Nên nói là đánh rồi. Sao có thể nói tiền tôi lấy là tiền chị tôi bị đánh mà có được? Trước những lời cô Vân nói, em vợ cảm thấy rất kỳ lạ. Khi chị chưa kết hôn, anh rể chăm bề lấy lòng, gì cũng nhường cho chị, còn hứa sau hôn lễ sẽ cho chị sống sung sướng, cho chị có tiền trong tay. Em vợ nghĩ, do khởi nghiệp cần vốn, vậy tiền chị chẳng phải rất hợp lý sao? Tiền của anh rể cũng đưa cho chị rồi, sao còn phải để ý thái độ của anh rể? Vậy cô tiêu, thế cô lấy lý do gì để tự tin như vậy? Chị ấy là chị tôi, chị ruột của tôi vay chị ấy chút tiền thì sao? Tôi đâu phải không trả, số tiền này là của anh ấy. Anh ấy cho chị cô quản lý, không phải cho cô quản lý, cô không có quyền đó. Anh ấy đưa cho chị tôi quản lý rồi, thì quyền quản lý là của chị tôi lấy thì sao? Chúng tôi đều nghĩ cô sẽ lên giải thích trước rằng số tiền này tôi tiêu, xin lỗi anh rể vì không nói với anh, giờ tôi nói với anh, tôi có khó khăn. Kết quả là cô lên đây tự tin chỉ trích, chỉ tay vào anh ấy. Anh làm sao? Tôi tiêu tiền thì sao? Tôi chỉ trích anh ấy vì vừa rồi tôi thấy anh ấy cứ bắt nạt chị tôi tức giận nên tôi mới chỉ trích anh ấy. Cô thấy tôi bắt nạt chị cô từ đâu? Cô thấy tôi bắt nạt chị cô từ đâu? Anh vừa nói gì trên sân khấu? Tất cả là vì anh rể đối xử tệ với chị gái. Em vợ để giúp chị tự tin tiêu tiền của anh rể, và nhờ số tiền này, tiệm bánh của em vợ mới được mở. Nhưng đến ngày cuối cùng, trả tiền thuê cửa hàng, em vợ phát hiện thẻ tín dụng của anh rể không rút được tiền, mới biết thẻ bị anh rể khóa. Tiệm bánh của em vợ cũng thất bại. Vì thế em vợ giờ đây hận anh rể thấu xương. Nhưng chuyện em vợ khởi nghiệp cần tiền, sao người vợ lại không nói với chồng? Chị gái lo lắng điều gì? Thưa cô, sao cô không nói với chồng rằng số tiền này cô đưa cho em gái? Vì anh ấy kiểm soát quá mạnh. Tính ra trưởng, cô nghĩ nếu nói ra thì sẽ có kết quả gì? Tôi cảm thấy nếu nói ra thì chắc chắn là không được. Không thể được, đúng không? Anh ấy sẽ không cho. Đúng, anh ấy có thể hứa với cô. Sao có thể? Tôi sẽ không cho cô đâu. Cô ấy là em vợ tôi. Cô ấy là em vợ, đúng không? Là em gái ruột của cô. Cô ấy gặp khó khăn thì nói với tôi. Tôi không thể vô lương tâm như vậy, đúng không? Sao tôi không giúp cô ấy?
Cô như vậy, nếu cô nói rõ với tôi từ đầu thì tốt biết bao, đúng không? Nghe lời chồng nói, người vợ không chút dao động trong lòng. Người vợ nhìn lại vài năm qua, dù cuộc sống sau hôn nhân rất sung túc, ăn ngon, mặc đẹp, nhưng không có chút tự do. Làm nội trợ toàn thời gian tuy không phải làm việc nặng nhọc, nhưng cứ phải ngửa tay xin tiền cũng không dễ chịu. Tiền tiêu là thẻ ngân hàng của chồng. Mỗi lần tiêu tiền, chồng cũng biết. Có thể nói không có chút riêng tư. Thẻ tín dụng đó chắc là thẻ phụ, đúng không? Đúng không? Thẻ phụ nghĩa là gì? Thẻ phụ nghĩa là mỗi giao dịch của cô ấy đều có ghi chép. Mỗi giao dịch của cô ấy, dù tôi không hỏi, tôi cũng biết cô ấy tiêu vào đâu, tiêu bao nhiêu tiền. Cảm giác này thực sự rất khó chịu. Như thể lúc nào cũng có một đôi mắt theo dõi tôi. Cô tiêu 100 tệ, anh ấy biết. Cô tiêu 1.000 tệ, anh ấy vẫn biết. Nên cô nói với chúng tôi, cô ấy như đang đi trên lưỡi dao. Tại sao số tiền 50.000 tệ này không dám nói? Mỗi đồng tiền tôi tiêu, tôi đều bị anh giám sát. Sao tôi dám nói với anh rằng em gái tôi cần số tiền này? Nhưng cô ấy quên rằng, người kia giám sát là có thể thấy được. Người vợ rất rõ, thẻ này không thuộc về mình, càng không có quyền tự do sử dụng. Nhưng em gái giờ lại rất cần tiền. Là chị, sao có thể không giúp? Cho nên, người vợ quyết định giấu chồng, cung cấp hỗ trợ tài chính cho em gái. Nhưng hành động của vợ trong mắt chồng lại trở thành biểu hiện của sự không trung thủy. Giờ đây, sự thật về số tiền này đã rõ. Về mặt tình cảm, em vợ cũng nên cảm ơn anh rể. Dù sao số tiền này xét cho cùng cũng là của anh rể. Nhưng em vợ vẫn luôn hận anh rể. Liệu có chọn xin lỗi không? Tôi nói với cô, trong chuyện hôm nay, tôi nghĩ rằng trong thâm tâm cô luôn cho là lấy tiền của chị là lẽ đương nhiên, đúng không? Đúng không? Tôi sẽ trả. Sẽ trả. Nhưng tôi hỏi cô, thẻ này là ai đã đưa cho cô? Anh ấy đưa. Với anh ấy mà nói, nếu là người ngoài, chẳng phải viết giấy nợ sao? Đúng. Vậy ít nhất ngoài giấy nợ, chẳng phải nên nói lời cảm ơn sao? Tôi nói với chị tôi là được rồi. Tôi không nói chuyện chị cô. Tôi nói nếu người này, anh ấy đưa cho cô tiền thật bạc thật, cô có nên nói lời cảm ơn không? Đúng. Sao phải lẫn lộn mọi chuyện? Chẳng phải vừa nói sao? Đó là điều cô nên làm và cần làm. Khi cảm xúc và tiền bạc lẫn lộn, thì có lẽ là ba từ không biết điều. Em vợ không biết điều. Tôi hận anh. Tôi tiêu hết tiền của anh. Không tiêu thì quả là lãng phí. Chị tôi đã bị đánh, chịu tù nhục thế này, tiêu thêm chút nữa, càng tiêu nhiều càng tốt. Nên trong lòng thực ra là có oán giận. Đáng đời, kẻ ngốc, ai bảo anh đánh chị tôi, đúng không? Nên mới tự tin như vậy. Cô đi vay ngoài kia, cô vay được không? Nếu vay được, cô đã không vay anh ấy. Cô không vay được. Sau khi nghe lời cố vấn, em vợ cũng hiểu rõ, nếu không có thẻ tín dụng của anh rể, có lẽ tiệm bánh chẳng có cơ hội mở. Nhưng em vợ trong lòng vẫn không phục. Anh rể đối xử tệ với chị. Mình không thể thấy chị bị bắt nạt, vì thế đã tìm đến bạn trai cũ của chị, thông qua sự can thiệp của bạn trai cũ để kích động anh rể. Nhưng chính hành động này đã đẩy cuộc hôn nhân của chị đến đỉnh điểm ly hôn. Em vợ nghĩ cách này là để trả thù anh rể, là một sự báo thù cho chị, để anh rể có một bài học đáng nhớ. Nhưng không biết hành động này lại gây rắc rối cho chị. Có lẽ trong quá khứ, tôi hiểu được một phần hành động của cô. Khi em gái thấy chị mình đầy vết thương, thậm chí có một chi tiết, chúng ta đều là phụ nữ, suýt nữa mất đứa con. Và lúc đó, mặc dù đứa trẻ với cô là một người chưa từng gặp, nhưng chị gái lớn lên cùng cô từ nhỏ, có thể gặp nguy hiểm đến tính mạng. Nên với cô mà nói, đó là một cú sốc lớn. Và lúc đó, người quan trọng nhất cần ở bên thì lại không có mặt. Là anh ấy, nên cô hận anh ấy vì điều đó, nên cô ghét anh ấy. Tôi có thể hiểu. Nhưng cô phải biết, có câu nói, cãi nhau đầu giường, làm lành cuối giường. Cô chỉ thấy chị mình chịu khổ, bị đánh. Nhưng cô không biết, có lẽ sau lưng, chị cô được anh ấy cưng chiều. Đôi khi những chuyện vợ chồng chỉ nên để trong lòng. Nhưng, em vợ thấy anh rể đối xử tệ với chị một lần, sẽ từ đầu đến cuối không ưa anh rể, nhưng lại bỏ qua những lúc chị được yêu chiều. Nếu anh rể không tốt, chị cậu sẽ không ngay khi vừa tốt nghiệp chọn kết hôn với một người đã ly hôn, cũng không sẵn lòng sinh con cho anh ấy khi còn trẻ. Anh rể là người thế nào, chỉ có chị cô ấy mới rõ. Nhưng thực ra em vợ cũng quan tâm đến chị, suy nghĩ cho chị mình. Chỉ là cách làm sai.
Nếu Tiểu Trân, cô muốn chị mình thoát ra, bình đẳng với anh ấy, cô chỉ cần làm một việc. Cô nói, chị, con giờ đã sinh, đã lớn dần, chúng ta đi làm đi. Tôi hy vọng cô và anh rể có thể sống bình đẳng. Thì vẫn phải xem anh ấy. Không vấn đề gì, đây là cuộc nói chuyện của cô với chị. Nhưng Tiểu Trân à, trên sân khấu hôm nay, tôi hy vọng cô có một thái độ. Có nên nói lời cảm ơn với anh rể không? 50.000 tệ, nếu cô không giải quyết chuyện này, tôi nghĩ không xong được. Anh rể cô đến giờ chưa nói một câu. Trả tiền lại đây, cô làm tôi khó xử thế này. Số tiền này tôi phải đòi lại. Vì vừa rồi luật sư đã nói, tài sản chung của vợ chồng, anh ấy có quyền đòi lại. Anh ấy chưa nói. Trong khi anh ấy chưa nói. Tiểu Trân, cô cần có thái độ. Trước ý kiến của cố vấn, em vợ dù miệng vẫn không muốn cúi đầu với anh rể. Chị gái vốn là cô gái rất hoạt bát. Nhưng sau khi kết hôn trở nên rất trầm lặng. Tất cả nguyên nhân đều do anh rể. Anh rể không chỉ không cho chị cuộc sống mong muốn, còn khiến chị trở nên tiểu tụy như vậy. Các cố vấn ở trường quay nghe ý nghĩ của em vợ, cũng trực tiếp vạch trần sự thật. Em vợ nghe xong sẽ nghĩ thế nào? Cô ấy có dám đứng lên và nói với chị của mình rằng, chị, không sống với anh ấy nữa. Từ nay em sẽ nuôi chị. Nhưng Tiểu Trân, cô phải nghĩ kỹ, bởi vì chính bản thân cô còn chưa đủ sức nuôi bản thân mình. Sự nghiệp vừa mới đây thôi đã sụp đổ. Cô còn không trả nổi tiền thuê cửa hàng cuối cùng. Tiệm bánh cứ như thế sụp đổ, không còn nữa, lại trở lại với hai bàn tay trắng. Giờ đây, thực sự tự nuôi mình còn khó. Cô nói xem cô nuôi chị thế nào. Nên mới có câu nói như nói lời lớn chỉ là động môi, nhưng sống thật thì cần tiền thật bạc thật. Lời của cố vấn trực tiếp vạch trần sự thật. Một cô gái vừa tốt nghiệp chưa lâu, vốn khởi nghiệp đầu tiên để mở tiệm bánh, cũng dùng tiền của anh rể. Lấy đâu ra khả năng chăm sóc chị sau này? Em vợ thấy anh rể đối xử tệ với chị, gây rối quan hệ của hai người. Nhưng không biết điều này cũng làm tổn thương chị. Anh rể cũng là người chị yêu nhất. Giờ chỉ cần em vợ xin lỗi là có thể hòa giải. Tôi xin lỗi. Quả thật vừa rồi, quả thật hơi quá đáng. Xin lỗi ai? Không có cả danh xưng sao? Yêu cầu không quá đáng, thực sự không quá đáng. Nói xin lỗi như vậy chưa đủ chân thành. Thế này chưa có thành ý. Em vợ, cô nhớ nhé, như vừa rồi chúng tôi nói với cô trong nhà này gây náo loạn trời đất. Người khó xử là chị cô. Cô ở đây càng nghi ngờ, càng hống hách. Chị cô ở nhà càng phải thấp kém, sẽ phải đi gánh tội thay cô. Nên mỗi hành động chân thành của cô hôm nay, thành khẩn hòa giải với anh ấy, thực ra là để chị cô trong nhà này có thể đứng thẳng tốt hơn, không cần chịu đựng anh ấy. Cô hiểu ý chúng tôi chứ? Nghe lời phê bình của cố vấn, em vợ cảm thấy rất ủy khuất. Vốn nghĩ mình mới là người đúng, nhưng lại bị mọi người chỉ trích. Nhưng điều này cũng rất thực tế. Giờ em vợ không có khả năng tự đứng vững. Gặp chuyện gì còn phải cầu cứu chị. Chị với khả năng hiện tại, cùng chị ăn no cũng là vấn đề. Nếu đã vậy, em vợ sẽ cúi đầu trước thực tế không? Xin lỗi. Thêm danh xưng khó thế sao? Anh rể, xin lỗi. Tôi muốn tặng cô một câu. Dù một người có xấu đến đâu, nếu anh ta không xấu với cô không thể nói anh ta không tốt. Tôi nói xong, thay cho Tiểu Trân vừa rồi, anh rể, xin lỗi. Chắc là trong lòng Tiểu Trân vẫn còn giận. Tôi thay cô hỏi một câu. Nghe kỹ nhé, anh rể. Đây là người phụ nữ anh yêu nhất, đúng không? Đúng. Người cô ấy yêu cũng là người anh yêu, đúng không? Người anh phải bảo vệ, đúng không? Đúng. Nếu bây giờ em vợ nói, anh rể, tiệm bánh của tôi giờ chỉ cần 20.000 tệ, anh có thể cho tôi vay không? Anh sẽ cho cô ấy vay không? Tôi chắc chắn sẽ cho. Anh chắc chắn sẽ. Đúng, tôi chắc chắn sẽ làm ăn thuận lợi. Tôi có tiền, tôi có thể giúp cô ấy, vì đó là em gái của người tôi yêu, em gái ruột, nghe rõ chưa? Tại sao tôi có thể giúp cô ấy? Có phải cũng sẽ đến tiệm bánh xem xét, khảo sát một chút, tương lai nên đi thế nào, cũng sẽ góp ý cho cô ấy. Anh có kinh nghiệm, hoàn toàn có thể. Nhưng dù thế nào, cô ấy vẫn là em gái ruột của vợ mình.
Gặp vấn đề gì là anh rể chắc chắn sẽ giúp. Nhưng nếu em vợ sớm coi anh rể như người thân, vốn mở tiệm đâu phải không giải quyết được. Mối quan hệ giữa anh rể và chị có đến mức phải ly hôn không? Thực ra em vợ đã biết mình sai, nhưng vẫn đổ trách nhiệm cho anh rể. Tình huống này tôi phải nói với cô thế nào, Tiểu Trân? Quá khứ thì không nói nữa. Còn bây giờ, Tiểu Trân, đây là nguyên văn của anh rể cô. Lúc này, cảm xúc thực sự trong lòng anh ấy, nên tôi vẫn nói câu đó, muốn nói lời xin lỗi với anh ấy. Cộng thêm một câu cảm ơn không? Câu đầu tiên cô có phải nên nói câu cảm ơn anh đã cho tôi vay tiền. Tiếp theo, vừa rồi, quả thật hơi quá đáng. Tiếp theo, anh rể, xin lỗi. Thực ra tôi chỉ hy vọng cô có thể chúc phúc cho tôi và chị cô. Tôi làm nhiều chuyện, cũng đều muốn tốt cho cô ấy. Có thể cách tôi không đúng, biết không? Nhưng vẫn là câu đó. Dù tôi và cô ấy thế nào, chỉ cần không làm tổn thương cô không thể phán xét bất kỳ ai trong chúng tôi. Biết không? Khoảnh khắc này, em vợ cuối cùng bỏ xuống định kiến với anh rể, cũng cam kết không can thiệp vào chuyện nhà chị. Đồng thời, anh rể cũng bày tỏ suy nghĩ, cam kết sau hôn nhân sẽ cho vợ đầy đủ tự do. Nếu vợ muốn đi làm, là chồng cũng sẽ ủng hộ, cũng sẽ xử lý tốt công việc hậu cần trong nhà. Chương trình đến đây kết thúc. Các bạn có những suy nghĩ gì về câu chuyện hôm nay? Hãy để lại ở phần bình luận. Và mình là Lạc Lạc. Hẹn gặp lại mọi người ở kỳ sau.